illnesses, illnesses. Rush, rush. Cần túa. Ringworm, ringworm. Chụp người sánh. Itch, itch. Caro mó. Wart, wart. Chụp người rứ. Boil, boil. Chụp người bó. Blister, blister. Chụp người bông sbite pero liệt. Chickenpox, chickenpox. Chụp người ốt xoáy. Cancer, cancer. Moharic. Hair loss, hair loss. Cả chữ sọ. Dandruff, dandruff. Okay. Acne, acne. Pratamon. Pneumonia, pneumonia. Chủng ngừa liệt suốt. Bronchitis, bronchitis. Chủng ngừa liệt tông suốt. Asthma, asthma. Chủng ngừa hết. Hemorrhoids, hemorrhoids. Chủng ngừa đồng bát.